my name is Linh. Ngày hôm nay Linh tiếp tục hướng dẫn mọi người bài số 5, bài âm F. Âm F phát âm rất là dễ và cũng xuất hiện rất nhiều trong tiếng Anh. Chúng ta hãy cố gắng học thật tốt để giúp cho chúng ta rèn cái khả năng giao tiếp tiếng Anh rất là tốt nhá. Và bây giờ thì Linh sẽ hướng dẫn mọi người bước đầu tiên là học cách phát âm F. Chúng ta sẽ để răng hàm trên chạm môi hàm dưới. Sau đó chúng ta thổi một hơi thật mạnh ra bên ngoài như sau. Và sau đây là một số từ ngữ có chứa âm F. Từ béo, fat, fat. Từ khuôn mặt, face, face. Từ nhanh, fast, fast. Từ lửa, fire, fire. Từ nhà máy, factory, factory. Từ điện thoại, phone, phone. Từ bố, father, father. Số 50, 50, 50. Bạn bè, friend, friend. Và sau đây là một số câu ngữ pháp có chứa âm F. Bố của tôi béo. My father is fat. My father is fat. Khuôn mặt cô ấy đỏ. Her face is red. Her face is red. Họ rất nhanh. They are fast. They are fast. Nhà máy đang bị cháy. Their factory is on fire. The factory is on fire. Điện thoại của tôi hỏng. My phone is broken. My phone is broken. Bố tôi lớn tuổi. My father is old. My father is old. Số 50 phút. 50 minutes. 50 minutes. Bạn tôi có 50 cái điện thoại. My friend is My friend has 50 phones. My friend has 50 phones.